Học tiếng Thái Do Idol phần 1. Trong đoạn clip đầu tiên, Gemini sẽ nói về cách để có giọng hát truyền cảm hơn. Tụi mình cùng nghe thử nha. เอารูปแบบคนที่เราชอบเนี่ยแบบวางไว้แล้วก็คิดถึงหน้าเขาตอนร้องซึ่งก็คือโฟร์ธ Các từ vựng có trong đoạn clip này làรูป là hình ảnh, แบบ là kiểu, thi, xưng là từ dùng để bổ nghĩa cho từ, cụm từ hoặc là cả câu đứng trước nó, dùng tương tự như chữ which, that của tiếng Anh các bạn nha. Rau trong tiếng Thái có hai cách dịch. Cách thứ nhất là dịch theo số nhiều, có nghĩa là chúng ta, tụi mình. Và cách thứ hai là dịch theo số ít. Khi đó, rau mang ý nghĩa là tôi, nhưng nó sẽ có tính chất thân thiện hơn, gần gũi hơn, ít trang trọng hơn phổm. Rau tương đương với chữ tôi, mình trong tiếng Việt. Từ vựng tiếp theo là chóp, nghĩa là thích. Nia thường được đặt ở cuối câu, dịch là đó, á, chỉ xuất hiện trong văn nói nha. Quang nghĩa là đặt, để. Quấy thường được đặt ở phía sau động từ chính, dùng để nói về hành động, giữ một vật nào đó trong một trạng thái cố định. Léo co là cụm từ được người Thái sử dụng rất thường xuyên trong giao tiếp hàng ngày, đặt giữa hai câu mang tính chất liệt kê hoặc kể chuyện. Léo co chính là cụm từ để lấp khoảng trống giữa hai câu nói, dùng để câu giờ khi người nói đang suy nghĩ câu sắp nói tiếp theo, nhưng vẫn muốn cho câu nói được liên tục, không bị ngừng nói quá lâu. Từ vựng tiếp theo là khít thửng là nhớ thương, na là gương mặt, khấu là văn nói của khẩu, dịch là người ấy, không phân biệt giới tính nha, dịch là anh ấy hoặc cô ấy đều được. Từ vựng tiếp theo, ton nghĩa là khi, rón là hát và khư nghĩa là. Tụi mình cùng đọc lại cả câu này nha. เอารูปแบบคนที่เราชอบเนี่ยวางไว้แล้วก็คิดถึงหน้าเขาตอนร้องซึ่งก็คือโพส có nghĩa là lấy hình, kiểu người mà mình thích á, đặt ở một nơi cố định để ngắm nhìn thường xuyên. Rồi khi hát thì nhớ đến gương mặt của người ấy, mà người đó cũng chính là phốt. Tiếp theo là một đoạn clip vô cùng thú vị, nói về cách mà Gemini nhận xét về bản thân mình. Tụi mình cùng xem thử nha. ยังมีมุมของตัวเองที่ยังพัฒนาได้อยู่เยอะเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมเนี่ยเหมือนเป็ดกาบๆที่แบบทำได้หลายอย่างแต่ว่าไม่เก่งสักอย่างอยากมีอะไรที่เก่งที่สุดสักอย่างเพื่อที่จะแบบโชว์คนอื่นได้โอ้ I am the best เรื่องนี้นะ เป็ด, nghĩa đen có nghĩa là con vịt và nghĩa bóng dùng để chỉ những người biết làm nhiều việc, nhưng trong mỗi lĩnh vực thì họ chỉ biết một cách chung chung, không có chuyên môn, không thực sự giỏi xuất sắc ở một lĩnh vực nào đó. Người Thái Lan ví những người này giống như hình ảnh con vịt có cánh nhưng lại không thể bay điêu luyện như loài chim, và vịt cũng có màng chân, có thể bơi được trong nước, nhưng mà nó cũng không thể bơi giỏi bằng con cá. Từ vựng tiếp theo là văn là vẫn, mum là gốc, khỏn là của, tua en là bản thân mình. Từ này đọc đúng chính tả là hách, thá, na, nhưng trong văn nói, người Thái sẽ nói nhẹ lại thành Pathana, nghĩa là phát triển. Đai nghĩa là được. Dù khi nó là động từ chính thì nó được dịch là ở, nhưng khi nó nằm sau đai thì nó nói về khả năng có thể làm một việc gì đó. Đai dù có nghĩa là có khả năng làm được. Pro nghĩa là vì. Wa trong câu này có nghĩa là. Rú sực nghĩa là cảm thấy. Mượn là giống. Lãi đồng nghĩa với dớ. Chúng đều có nghĩa là nhiều, nhưng cách sử dụng thì hoàn toàn khác nhau. Các bạn nhớ ghi chú lại công thức này để nói và viết tiếng Thái chuẩn hơn nha. Lãi thì đứng trước danh từ, ví dụ như lãi khôn.
còn dớ thì luôn đứng sau danh từ, ví dụ như khôn dớ. Từ vựng tiếp theo là dàng, trong câu này có nghĩa là việc, tà là nhưng, kền là giỏi. Và đây là một từ vựng bất quy tắc vì nó được viết là sặc nhưng được đọc là sắc. Tùy theo ngữ cảnh mà chúng ta có thể dịch nó là một thứ gì đó hoặc là ít nhất là một. Tụi mình dịch thử dòng đầu tiên nha.ยังมีมุมของตัวเองที่ยังพัฒนาได้อยู่เยอะ, có nghĩa là còn có nhiều khía cạnh của bản thân mà vẫn có thể phát triển được nhiều hơn nữa. เพราะว่าผมรู้สึกว่าผมเนี่ยเหมือนเป็ดที่แบบทำได้หลายอย่างแต่ว่าไม่เก่งสักอย่าง, có nghĩa là bởi vì mình cảm thấy mình giống như con vịt là kiểu có thể làm được nhiều việc nhưng mà không có việc nào là giỏi xuất sắc. Và đây là cấu trúc ngữ pháp so sánh nhất trong tiếng Thái giao tiếp. Các bạn nhớ ghi chú lại nha. Danh từ A cộng tính từ cộng thi sụt. Ví dụ như อันนี้แพงที่สุด เขาเป็นคนที่ทำงานที่เก่งที่สุด. Tiếp theo, อยาก là muốn, เพื่อ nghĩa là để cho, show là từ mượn của tiếng Anh, có nghĩa là cho người ta thấy, เรื่อง là chuyện, việc, นะ là nha, nhé. อยากมีอะไรที่เก่งที่สุดสักอย่าง เพื่อที่จะแบบโชว์คนอื่นได้ Oh, I am the best เรื่องนี้นะ có nghĩa là muốn có ít nhất một việc gì đó mà mình có thể làm giỏi nhất để có thể cho người khác thấy là Ồ, tôi là người làm giỏi nhất chuyện này đó nha. ทั้งชีวิตเลยแล้วกัน ผมจะพยายามรายล้อมตัวเองด้วยคนที่เก่งๆ คนที่เก่งกว่าเรา แล้วก็เวลาที่เราอยู่รวมกับคนเก่งๆเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าเราอ่อน แล้วพอเรารู้สึกว่าเราอ่อนเราก็เลยอยากเก่งบ้าง เราก็จะมีความเก่งไปพร้อมๆกับเพื่อนทุกคน Lời lắc canh là cụm từ thường được người Thái sử dụng cuối câu nói. Dịch là cứ tính là như vậy đi nha, cứ cho là như vậy đi nha. Thắng là tất cả, chi wit là cuộc sống, payayam là cố gắng. Chữ này đọc đúng chính tả là rai lõm, nhưng trong văn nói âm R sẽ được phát âm là âm L. Rai lõm sẽ được phát âm thành lai lõm, có nghĩa là xung quanh, vây quanh. Qua nghĩa là hơn. Cấu trúc ngữ pháp so sánh hơn mà các bạn đang học tiếng Thái nhất định phải biết nè. Danh từ A cộng cho tính từ, cộng cho qua, cộng cho danh từ B. Ví dụ như khẩu kèn quà rau, có nghĩa là anh ấy giỏi hơn mình. ทั้งชีวิตเลยละกัน ผมจะพยายามลายล้อมตัวเองด้วยคนที่เก่งๆ คนที่เก่งกว่าเรา Mình nghĩ là suốt đời này, mình sẽ cố gắng để xung quanh mình là những người giỏi, những người mà giỏi hơn mình. Rôm nghĩa là tập trung lại, ở cùng một chỗ. On nghĩa là yếu đuối. Po trong câu này có nghĩa là khi. Cụm từ có lời dịch là nên. Các bạn nhớ lưu ý là có lời luôn luôn nằm sau chủ ngữ nha. Rau có lời cộng một hành động nào đó, dịch là cho nên mình làm một hành động nào đó. Bang nghĩa là một vài. Prom trong câu này có nghĩa là theo kịp tiến độ với người khác. Mình đọc lại cả đoạn này nha. แล้วก็เวลาที่เราอยู่รวมกับคนเก่งๆเราก็จะรู้สึกว่าเราอ่อน แล้วพอเรารู้สึกว่าเราอ่อนเราก็เลยอยากเก่งบ้าง เราก็จะมีความเก่งไปพร้อมๆกับเพื่อนทุกคน có nghĩa là bởi vì khi mà mình được ở cùng với những người tài giỏi thì mình sẽ cảm thấy là mình còn yếu. Rồi khi mình thấy là mình yếu thì mình sẽ muốn là mình cũng có một chút gì đó tài giỏi như họ. Và rồi từ từ mình cũng sẽ giỏi lên theo kịp với các bạn đó.
Các bạn nhớ nhấn đăng ký kênh Thỏ học tiếng Thái nha. Hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo.